ในสองน้ำเราเป็นน้ำตัวจิตด้วนนั่นจิตด้วนเราไม่อยากนอกรถตัวเขาไอ้การมันยุ่งเขาลงมาเขาไม่มารถของเขาไม่รถของเขาไม่chị có cháu chúng tao đã chuẩn chỉ tiêu nhiều cô cháu còn nàng đó còn chua nữa cho nên nhiều con chó còn chua của trời câu chua mất chua là câu theo con chó còn chua cho nó no ha mà nó khó lo nè chị mà nó có phải thì chị cho nó lo thì chị cho nó bỏ lo chị thơm 이제 좀 먹고 자야지. 저녁 자고나. 오. 자기밥. 너무